Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế phát sóng vào 11 giờ sáng mỗi ngày trên kênh FBC. Bản tin thứ hai đầu tuần ngày 28 tháng 6 sẽ truyền tải đến quý vị những tin tức sau. Chảo lửa Trung Đông của thế giới lại bùng cháy khi được Mỹ và Iran châm dầu bằng các loạt hành động ăn miếng trả miếng. Iran tự hào khoe đã phát triển vũ khí lợi hại mới, có thể đưa châu Âu, châu Á và cả châu Phi vào tầm ngắm. Trong khi đó, Mỹ không kích dồn dập vào lực lượng dân quân ở Iraq, Syria do Iran hậu thuẫn, khiến nhiều binh lính tử trận. Ở một diễn biến khác, nhà báo Mỹ lần đầu kể chuyện bị tra tấn dã man khi bị quân đội Myanmar bắt. Cùng lúc đó, cảnh sát Hồng Kông truy lùng, bắt giữ nhiều nhà báo Apple Daily khi đang trốn sang nước ngoài. Người Hồng Kông ở Anh biểu tình phản đối việc đóng cửa tờ báo Apple Daily. Một số tin tức đáng chú ý khác: 7 người thiệt mạng, hơn 50 người bị thương trong vụ nổ bất ngờ tại Bangladesh. Vụ sập tòa nhà ở Mỹ đã tìm thấy 9 thi thể, 152 người vẫn đang mất tích. Khoe sư tử nuôi trên TikTok, chủ nhân người Trung Quốc đã bị cảnh sát Campuchia tịch thu. Sau đây là phần tin chi tiết. Iran đã tích cực phát triển ngành công nghệ quốc phòng trong nước trong bối cảnh bị cộng đồng quốc tế cấm vận và cắt giảm nhập khẩu vũ khí trong nhiều năm qua. Drone, máy bay không người lái, một trong những lĩnh vực mà quân đội Iran đang phát triển mới đây đã đạt được những kết quả đáng kể. Tổng tư lệnh quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Hossein Salami cho biết, nước này đã phát triển các máy bay không người lái quân sự, có khả năng thực hiện các sứ mệnh cách xa tới 7.000 km. Ông giải thích thêm rằng 7.000 km là bán kính tối đa cho nhiệm vụ của máy bay không người lái UAV, bao gồm cả việc quay trở lại căn cứ nơi nó đóng quân. Với phạm vi hoạt động như vậy, các máy bay không người lái của Iran rõ ràng sẽ có khả năng tiếp cận các vùng xa xôi của châu Âu, hầu hết châu Phi, châu Á và Nga, và quay trở lại sau khi thực hiện nhiệm vụ thành công. Tuy nhiên, theo Sputnik News, mặc dù có phạm vi bay ấn tượng, máy bay không người lái mới của Iran còn lâu mới đạt đến tầm cao của một số UAV lớn nhất trên thế giới. Ví như một UAV của quân đội Hoa Kỳ có khả năng ở trên không trong tối đa một tuần và bay trên 725.000 km. Không quan tâm đến vũ khí mới của Iran là gì và liệu có bay xa và bay nhanh đến đâu. Mới đây, Mỹ đã có màn ăn miếng trả miếng với lực lượng dân quân ở Iraq và Syria do Iran hậu thuẫn, khiến cho chiến sự ở Trung Đông lại rực cháy nhuốm màu đỏ lửa. Quân đội Mỹ hôm qua ngày 27 tháng 6 đã thực hiện một cuộc không kích nhắm thẳng vào các lực lượng dân quân do Iran hậu thuẫn ở Iraq và Syria, nhằm đáp trả lại cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Iran trước đó. Trong một tuyên bố mới đây, quân đội Mỹ cho biết họ đã nhắm mục tiêu vào các cơ sở hoạt động và lưu trữ vũ khí tại 2 địa điểm ở Syria và một địa điểm ở Iraq. Đài quan sát nhân quyền Syria có trụ sở tại Anh cho biết, ít nhất là 5 chiến binh dân quân Iraq do Iran hậu thuẫn đã thiệt mạng và một số người khác bị thương trong một cuộc tấn công của máy bay chiến đấu của Mỹ. Cuộc tấn công được thực hiện theo chỉ đạo của Tổng thống Joe Biden. Đây là lần thứ hai ông Biden ra lệnh tấn công trả đũa nhằm vào lực lượng dân quân do Iran hậu thuẫn kể từ khi lên nắm quyền cách đây 5 tháng. Lần trước ông Biden ra lệnh không kích ở Syria là vào tháng 2, thời điểm đó là để đáp trả các cuộc tấn công bằng tên lửa của Iraq. Lầu Năm Góc cho biết trong một tuyên bố, các cuộc không kích lần này như một minh chứng cho thấy Tổng thống Biden sẽ hành động để bảo vệ các nhân viên Mỹ. Cơ quan quan chức Mỹ cho biết quân đội của họ đã tiến hành các cuộc không kích bằng máy bay F-15 và F-16, đồng thời cho biết thêm các phi công đã trở lại nhiệm vụ một cách an toàn. Nathan Mann, 44 tuổi, tổng biên tập của trang tin tức trực tuyến Kamayut Media, đã bị bắt giữ trong ngày 9 tháng 3 ở Myanmar, vừa có những chia sẻ đau đớn về những ngày tháng ông bị bắt giam sau khi ông bị trục xuất về Hoa Kỳ. Sau khi được thả tự do về nước, vào cuối tuần qua, ông cho biết lực lượng an ninh Myanmar đã thực hiện nhiều hành vi bạo lực đối với ông. 3 đến 4 ngày đầu tiên là ngày tồi tệ nhất. Tôi đã bị đấm và tát rất nhiều lần. Bất kể tôi nói gì, họ cũng chỉ đánh tôi. Tôi không được phép đứng lên, chân tôi bị sưng tấy. Tôi không thể cử động được nữa. Không dừng lại ở đó, ông còn nói, họ còng tay tôi ra sau lưng, trói mắt tôi bằng một miếng vải và phủ một miếng khác. Họ không cho phép tôi ngủ trong khoảng 3 hoặc 4 ngày, không ngừng thẩm vấn, không có thời gian để ngủ. Nhà báo cho biết, các vụ đánh đập đã giảm bớt vào ngày thứ Tư sau khi họ phát hiện ra ông là công dân Hoa Kỳ. Nhưng đồng nghiệp của ông là Hatanian và những người khác ông gặp trong tù vẫn đang bị giam giữ, còn bị tra tấn dã man hơn nữa, ông Nathan chia sẻ. Phía quân đội Myanmar đã không bình luận gì về lời tố cáo trên của ông Nathan. Họ cho rằng những người bị giam giữ được đối xử theo quy định của pháp luật. Tuy nhiên, những lời tố cáo như vậy không chỉ mới đây, mà đã có nhiều người trong số hàng nghìn người bị giam giữ lên tiếng tố cáo hành vi bạo lực của quân đội Myanmar kể từ khi lực lượng này lật đổ nhà lãnh đạo Aung San Suu Kyi vào đầu tháng 2. Hiệp hội hỗ trợ tù nhân chính trị cho biết gần 5.200 người vẫn còn đang bị giam giữ kể từ khi cuộc đảo chính diễn ra.
Cơ quan này còn cho biết lực lượng an ninh đã giết chết ít nhất là 881 người kể từ đó. Theo nguồn tin của South China Morning Post, Phu Weikong, một biên tập cấp cao của tờ báo Apple Daily ở Hồng Kông, đã bị bắt tại sân bay vào đêm Chủ nhật ngày 27 tháng 6 khi người này đang cố gắng rời khỏi thành phố. Ông đã bị cáo buộc vi phạm luật an ninh quốc gia mới do Trung Quốc áp đặt vào năm ngoái. Một nguồn tin cho biết ông đang bị điều tra về tội thông đồng với thế lực nước ngoài. Ông Phu Weikong là biên tập viên làm việc cho Apple Daily từ năm 1997. Ông là giám đốc điều hành cấp cao thứ 7 của Apple Daily, bị bắt sau 2 tuần. Hôm thứ Tư tuần trước, ngày 22 tháng 6, cảnh sát cũng đã bắt được trưởng nhóm biên tập Yang Chenqi. Chủ sở hữu của tờ báo là ông trùm truyền thông Jimmy Lai đã bị bắt giữ vào năm ngoái và đến nay vẫn đang bị giam giữ. Vào ngày 17 tháng 6, cảnh sát Hồng Kông đã đột kích vào văn phòng và bắt giữ 5 giám đốc điều hành của tờ báo này. Sau đó, cảnh sát đã buộc tội 2 người trong số đó vì vai trò của họ trong việc xuất bản hơn 30 bài báo, khiến cho nước ngoài áp lệnh trừng phạt lên đặc khu Hồng Kông. Sau hàng loạt vụ bắt giữ, các nhân viên cấp cao và bị chính quyền Hồng Kông đóng băng tài sản, tờ báo Apple Daily đã nói lời chia tay với người hâm mộ vào thứ Bảy tuần trước, ngày 27 tháng 6, sau 26 năm hoạt động. Chứng kiến sự áp bức này từ xa, nhiều người Hồng Kông ở London, Vương quốc Anh đã tụ tập tại rạp xiếc Piccadilly vào hôm Chủ nhật ngày 27 tháng 6 để phản đối việc đóng cửa tờ báo Apple Daily. Những người biểu tình đã cùng nhau hô vang thả tự do cho các phóng viên, ủng hộ Apple Daily. Cùng với việc giơ cao các biểu ngữ có nội dung, người Hồng Kông không phải là nô lệ của Trung Quốc và Hồng Kông không phải là Trung Quốc. Đồng thời, nhóm người biểu tình kêu gọi thế giới phản ứng với các chính sách của chính quyền Hồng Kông do Trung Quốc hậu thuẫn. Một người biểu tình cho biết Apple Daily là tờ báo duy nhất viết sự thật ở Hồng Kông. Và người sáng lập Apple Daily, Jimmy Lai, hiện đang ngồi tù không làm gì sai. Chính phủ đã không lắng nghe những gì mà người dân muốn và những gì họ đang yêu cầu. Người này nói thêm rằng cô tham dự cuộc biểu tình vì bạn bè và người thân của cô ở Hồng Kông không có quyền tự do ngôn luận. Thế giới hãy đứng về người Hồng Kông. Một người biểu tình khác thì nói, chúng tôi muốn thế giới biết rằng sự tự do rất đáng được đấu tranh để bảo vệ và nó đang bị đe dọa ở Hồng Kông. Một người biểu tình lớn tuổi yêu cầu thế giới ủng hộ Hồng Kông vì không còn quyền tự do ngôn luận ở Hồng Kông. Một tờ báo bất đồng chính kiến ở Hồng Kông, Apple Daily, đã thông báo đóng cửa vào thứ Tư ngày 23 tháng 6 sau khi chính phủ bắt giữ các giám đốc điều hành và đóng băng tài sản của họ vào tuần trước theo luật an ninh quốc gia mới. Vào cuối tuần qua, tại thủ đô Dhaka của Bangladesh đã xảy ra một vụ nổ lớn khiến cho ít nhất là 7 người thiệt mạng và hơn 50 người bị thương. Cảnh sát địa phương cho biết, vụ nổ xảy ra ở tầng trệt của một tòa nhà 3 tầng trên một con phố sầm uất ở khu Mawazar, thủ đô của Dhaka. Nguyên nhân vụ nổ vẫn còn đang điều tra. Vụ nổ còn khiến cho 7 tòa nhà khác và 3 xe buýt gần đó bị hư hại. Các cảnh quay trên truyền hình cho thấy những cây cột bị sụt lún, bê tông vỡ và mảnh kính nằm rải rác trên phố. Trong khi đó ở Mỹ, số người chết trong vụ sập tòa nhà dân cư ở Miami vào tuần trước vẫn đang tăng theo từng ngày. Lực lượng cứu hộ vẫn đang ra sức tìm kiếm 152 người mất tích. Tính đến 7 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, đã có 9 thi thể được tìm thấy trong vụ tai nạn này. Các quan chức vẫn hy vọng có nhiều người sống sót hơn sẽ được tìm thấy trong các túi khí có thể đã hình thành trong các mảnh vỡ. Lực lượng cứu hộ bao gồm cả các chuyên gia do Israel và Mexico cử đến, đang sử dụng máy bay không người lái, công nghệ sonar, chó và máy quét hồng ngoại để tìm kiếm các nạn nhân trong đống đổ nát. Bên cạnh đó, nhiều câu hỏi cũng được đặt ra xoay quanh về tính toàn vẹn cấu trúc của tòa nhà này. Năm 2018, một báo cáo của kỹ sư đã cảnh báo cấu trúc bên dưới sàn hồ bơi đã bị thiệt hại lớn và lớp bê tông của tầng hầm để xe của tòa chung cư 12 tầng đã xuống cấp trầm trọng. Báo cáo này được thực hiện cho ban quản trị chung cư Chamban Tower South để thiết lập sửa chữa vào năm nay. Tuy nhiên, cho đến khi vụ tai nạn thương tâm này xảy ra thì dường như cảnh báo trên mới được quan tâm. Thật là đáng tiếc cho những sinh mạng đã ra đi trong vụ tai nạn này. Một thông tin cuối cùng của bản tin thời sự quốc tế hôm nay sẽ là ở Campuchia. Các nhà chức trách Campuchia hôm Chủ nhật 27 tháng 6 đã tịch thu một con sư tử sau khi nhìn thấy nó bị tẩy lông trong một video trên TikTok. Chú sư tử này đã được 18 tháng tuổi, được chủ sở hữu là một người Trung Quốc nhập khẩu từ nước ngoài về để nuôi trong một biệt thự ở Phnom Penh. Người phát ngôn Bộ Môi trường Ned Fracta cho biết, các nhà chức trách Campuchia đã bắt đầu điều tra con sư tử này kể từ khi chúng tôi nhìn thấy nó trên TikTok vào cuối tháng 4. Đây là động vật quý hiếm và mọi người không có quyền nuôi động vật quý hiếm làm thú cưng, ông Fracta nói. Quay lại Alliance, một tổ chức phi chính phủ cứu hộ động vật cho rằng điều kiện nơi ở của con sư tử này là không phù hợp với động vật hoang dã. Răng nanh cùng với móng vuốt của con sư tử đã bị loại bỏ. Điều này làm giảm đáng kể chất lượng cuộc sống của sư tử. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự ngày hôm nay. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị khán giả. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin trưa và chiều nay trên kênh FBNC.